Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tin duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát từ ly khổ đà lạc, tốt chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Sie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wa jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yuan jie ru lai chen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Six Patriarchs, Venerable Shenhua, Shamini, all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，上面各位上师sư Mỹ Tô Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tuyên Hóa, sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, I see we can have the file downloaded already. Not yet. It has been downloaded. Good, perfect. Yeah, so this is the most up-to-date. Because I just modified a few slides. All right. We are here in Rosemead, California on the 1st of July, the 4th of July weekend, 2012, to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 210. Sutra text. Title is Nothing Attained, Nothing Spoken. Subhuti, what do you think? Has the Tathagata attained Anuttara Samyak Sambodhi? Has the Tathagata spoken any Dharma? Subhuti, 于意云何？如来得阿耨多罗三藐三菩提也。如来有所说法也. Tu Bồ Đề ý ông ra sao? Như Lai đắc A Nầu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đà Đề chăng? Như Lai có thuyết pháp chăng? Okay. We are in section 7 of the Vajra Sutra, and the Buddha reiterates what the Buddha Dharma is about. He says, "What do you think?" Well, the what there, what do you think, is used repeatedly in this particular sutra.
because it's a reminder that we ordinary people love to think. Okay, and every time we encounter something, yeah, our mind starts racing about right away. That's a thinking process. It's a mental processing that we are resigned to accepting as a human condition. So the Buddha simply says, oh, there you go. What do you think? Okay? So he says, what does your mental processing tell you? Okay. And as it is a challenge, actually, because he only addresses that. He says, what do you think? Actually, he knows that Subhuti does not think. Subhuti is an arhat. He's a sage. He has put a stop to all the mental processing already. Can you imagine a state where you can sit there and your mind is totally blank? It does nothing. Okay? No matter what happens outside, you open your eyes, you open your ears, and yet your mind is not thinking. Okay? For example, the other day I was at one of my disciples' place, and we were talking in her living room, and there's a draft, so the wind blew the door, boom, and shut it. And what does she do? What did she do? She was startled. It happened like 4 or 5 times when I was there, and she was startled. Okay? What does it tell you? This woman here is thinking because the sound made her think. Kim Dien said, "Oh my God, am I so miserable now?" Because I'm thinking constantly. That's what we do. The human condition is such that we think continually, and we accept it. And the Buddhism says, no, it's not okay to accept it. You don't have to accept it. You just have to be aware of this human condition, and it doesn't mean you have to accept it. This is where you are right now. Because there's some people such as Subhuti, who was at the Buddha's time. The Buddha certified him as to not thinking anymore. So he makes fun. He says, what do you think? Okay? To trip him. To see whether he reacts to it. Okay? And that's the Buddha's test, by the way. Okay. Now, you want Vietnamese, I guess, because he looks at me and, oh, I'm going to write this down. Phần này là phần Đức Phật giảng về ý nghĩa sâu xa về cái quả Phật, hay là về cái Phật Pháp. Thì Đức Phật bắt đầu ra bằng hỏi là ý ông ra sao? Cái ý này là nói về cái lục thức. Cái lục thức là cái óc suy nghĩ chúng ta. Óc nó chuyên môn, nó làm việc. Cái cảnh giới của loài người chúng ta là phải suy nghĩ, chuyên môn suy nghĩ liên miên, không thể nào ngừng được. Thành ra đó là cảnh giới người phàm phu. Ngược lại, ngài Tu Bồ Đề là một người đã đắc tứ quả A La Hán rồi, Đức Phật đã chứng nhận rồi. Và người này là ngài không còn suy nghĩ liên miên chúng ta nữa. Quý vị tưởng tượng một cảnh giới mà quý vị ngồi đó, mắt cái óc nó trống rỗng không có gì, hoàn toàn không suy nghĩ gì. Tôi nói cái đó là tại vì tôi thầy tới một cái thăm một cái nhà người học trò của thầy đó, cách đây gần đây, thì ngồi nói chuyện, thì ở nhà có gió, nhà gió lắm, thành ra cái gió nó thổi, thành cửa nó đóng cái rầm, thành ra đóng cửa 5 lần liên tiếp như vậy. Lúc ngồi tới thăm thì được 5 lần cái đóng cửa rầm như vậy. Mỗi lần đóng cửa rầm một cái như vậy thì cái bà học trò của thầy, bà giật mình. Đó là nghĩa là sao? Đó chứng minh là đầu óc đang suy nghĩ.
The point I'm making in Vietnamese, I didn't make in English, is that when you startle like that, because the wind blows, your door closed, or you startle by external sounds, that means you're processing the sound you receive. Is it clear? Oh, your mind is not empty because of the sound. Is it clear? The sound makes you process and makes you become startled. That's why your mind is not empty. Mà quý vị biết không? Khi mà quý vị nghe đóng cái rầm như vậy, quý vị giật mình một cái, như có nghĩa là cái tâm quý vị nó đang phản ứng lại với cái âm thanh. Thành ra quý vị đang dùng cái trí của mình để phản ứng lại với cái hoàn cảnh, với cái ngoại cảnh. Okay? When you react to the external environment, your mind is not empty. Okay? Subhuti is not like that. So when Subhuti replies to the Buddha later on in next section in slide 217, he says, "As I understand it." He didn't say as I believe or as I think. See, we normally would say, "I think, I believe." Okay, like that famous philosopher says, "I think, therefore I am." Is it Pascal? Descartes. Oh, excuse me. It's that French person, French guy. Okay, I think, therefore I am. Yeah, you think, therefore you are confused. That's the Buddhist interpretation. Okay, this Subhuti here, when he answers the Buddha, he says, "As I understand." Okay. Ngài Tu Bồ Đề khi mà trả lời Phật, Ngài không trả lời con nghĩ, con tin, mà con hiểu, con thấy rõ như vậy. Because the understand here is a translation from the Chinese "jie." This is why we have Chinese class, because these Chinese, the Chinese word is very precise. Okay, it has several meanings. Okay, "jie" here means that to undo the knot. Undo. Okay? Meaning that Subhuti has successfully undone his confusion already. Therefore he can understand. You cannot understand unless you undo the nature of things that confuse you. That's why the Chinese word is very precise. It says, as I undid it, I undid all the confusing information that my mind receives. Therefore, I understand. Understanding here in the Chinese fashion has to be able to undo the knots that ties you up, that constricts you, that binds you. And you need to do that before you can truly understand. And that's why Buddhism is about understanding. It's not about attaining. The Buddha says, "Did I attain?" Let me explain that later. Okay? So understanding requires you to undo whatever is tying you, whatever is confusing you, by tying you up. Okay, by weighting you down. That's the nature of Buddhist wisdom. Okay, they cannot be arrived at unless you undo the knots. Cái chữ giải này, chữ hiểu này, hiểu thì từ cái chữ Hoa là giải. Giải nó có cái nghĩa rất là thâm sâu về cái Phật giáo mình. Bởi vậy mình sẽ có cái lớp nói dạy tiếng Hoa như vậy, tại tiếng Hoa nó rất là thâm sâu. Cái sự hiểu biết mà Ngài Tu Bồ Đề có, cái hiểu này là do từ cái giải là cái đầu tiên của giải là gỡ ra, gỡ cái what's not in Vietnamese, gỡ cái gút ra. Okay. Cái lý do mà chúng ta khổ sở, chúng ta bị tối tâm là tại vì nó làm rối lại. Tâm chúng ta nó rối lại. Okay.
Thành cái rối đó nó gò bó ra, nó cột chúng ta lại, chúng ta cừ quậy không có được nữa. Thành ra muốn giải thoát là phải gỡ cái gút đó ra. Ok, cái Phật giáo mình tu Phật giáo là để gỡ cái gút ra. Cái quan trọng của tu hành là để gỡ cái gút. I stress to you that Buddhist knowledge is about to help you undo the knot. It's not knowledge for the sake of knowledge. It's not like to say that I know arithmetic, I know algebra, I know philosophy, I know education. It's not about that. Buddhist knowledge is actually about giving you information to undo what is tying you up, what is binding you down. Cái Phật giáo nó hay đặc biệt cho đó, đặc biệt Phật giáo, cái người mà giảng Phật giáo không phải là cái người mà giảng cái gì để hiểu biết, mà giảng cái phương pháp để mà gỡ cái nút ra. Is it clear? Any questions about this? This is very important because as you progress in your journey to death, okay, because we all are journeying towards it, like it or not, okay. Tại vì cái này quan trọng, tại cái vị đang đi trên con đường mà tới cái tử thần, gặp Diêm Vương đó, không cách nào trốn nữa đâu, okay. Ai cũng phải gặp hết, trước sau phải gặp hết, okay. So you have to understand the why we doing this. Mình nghiên cứu, mình làm những chuyện này để làm cái gì, so that you acquire the proper knowledge to make it give your life more meaning. Mình làm như vậy để mình tìm cái sự hiểu biết, tìm cái khái niệm để cuộc đời nó có ý nghĩa hơn. Because we refuse to be confused by the human condition, accept the human condition. Chúng ta không cần phải chấp nhận cái cảnh giới của con người là cảnh giới phải suy nghĩ liên miên. Okay? We don't need to accept it. It's not that great. Cái nghĩ liên miên đó, cách suy nghĩ đó, nó không có gì hay ho, cái gì như quý vị tưởng đâu. Okay, it's not that great. The greatness is when you can stop thinking. Cái mà hay là chỗ quý vị có thể ngừng suy nghĩ được. Okay? So we're going towards that direction where we transcend our human condition. Okay? We improve by improving ourselves bit by bit, day by day, week by week. Tại là cái tu hành mình là vậy, tu hành mình là không phải để mà biết, mà tu hành mình mục tiêu mình là để mình thăng lại càng ngày mình càng tiến bộ lên một tí, càng ngày mình nhẹ nhàng hơn một tí, càng ngày mình bớt phiền não hơn một tí, càng ngày đầu óc mình sáng suốt hơn một tí. Đó là ý nghĩa của cuộc đời. That to us, I propose to you, that's the meaning of life. Okay? I don't believe in the fact that you set these things and you set these unrealistic goals and you say like I want to be enlightened. I say well, it's not that easy. Đừng có nghĩ là mình nghĩ quá xa vời, mình đòi là giác ngộ, mình đòi làm thành Phật, đòi làm Bồ Tát này nọ. Ngày thì giản dị hơn nhiều. I want to keep on improving. Okay? Mình tu để mình tiến bộ. If you improve, you keep improving, you become a Buddha and Bodhisattva before you realize it. Mình chỉ cần tiến bộ thì mình cần biết mình không cần biết lúc nào mình thành Phật, lúc thành Bồ Tát. Chỉ tiến bộ tự động mới thành Phật, sẽ thành Bồ Tát. Okay? And the path there is acquiring the knowledge to free ourselves for what's stopping us from improving. Mà muốn tới đó là mình học biết cái cách mà giải quyết những cái gì nó chặn mình lại, nó không cho mình tiến tới. That's the Buddhist wisdom, by the way. Buddhist wisdom is about resolving what's stopping you. Okay, cái trí huệ của Phật pháp mình là vậy đó. Mình tu để mình hiểu cách mình giải quyết những cái gì nó đang giữ mình lại, nó làm mình kẹt. Okay. Now, for a lot of people, they learn about Buddhism and they say, "Oh my goodness, there's so many things I didn't realize that I should be considering." And now I look at my best friend. I see how confused she is. Then you confuse like her because that knowledge is meant for you.
It's not meant for you to criticize others and judge others. Thì có những người nói là tôi học Phật pháp nhiều vì tôi biết nhiều hơn là bản thân tôi nhiều. Nói là bây giờ tôi thấy bản thân tôi không hiểu gì hết. Cái đó là cái việc còn sai lầm hơn nữa. Cái Phật pháp là mình chỉ biết cho mình thôi, mình không biết để mình chỉ trích người khác. Okay? All right. So Buddhism is about to learning how to undo the knot. When you undo the knot, that's when you have true understanding. Cái sự hiểu biết bên Phật giáo mình là do từ cái gỡ cái rối ra, gỡ cái gút ra mới có được cái sự hiểu biết. Okay? The knowledge you acquire when you are still tied up in those knots is a knowledge that is limited. Cái sự hiểu biết mà trong cái gút đó là sự hiểu biết eo hẹp. Okay? The meaning of jie, of understanding later on in this context is that to liberate. Nghĩa thứ nhì của cái chữ giải là giải vây. To liberate, to free you from what is besieging you. Liberate you, mình giải vây, giải giúp mình thoát những người đang bao vây mình. What is you liberate from being encircled, from being besieged. Who's besieging you? Ai đang bao vây mình đây? Who's besieging you? Yes, your afflictions, phiền não mình, your obstructions, they prevent you from getting out. Okay, cái cản trở, cái khó khăn. Okay, what you don't realize, what you're being besieged by, the thing you like. Nên nó bị những cái mình thích muốn đó, nó đang bao vây mình. Okay, so the understanding here is that I understand that I'm being encircled, I'm being tied down, and I seek to get out of it. You have to want to get out. Otherwise you'll be there. Cái giải vây này, cái ý nghĩa giải vây nó quan trọng là tại cái gì tôi biết là mình muốn có cái nguyện vọng, mình muốn được thoát ra. Tại nếu cái việc không muốn thoát ra thì sẽ bị kẹt hoài. For example, the Pure Land people, they want to get liberated from this world of suffering, the Sahara world where we live right now. It's called the Sahara world. They want to be liberated from this Sahara world and go to another world called the Pure Land, where they can we can be happier. Okay? Chẳng như cái người bên Tịnh Độ Tông, người ta tin là muốn được đắc cái giải thoát để cõi Ta Bà này, về cõi Tây Phương Cực Lạc với Phật A Di Đà. Okay? Mà không còn khổ nữa. Okay? You have to want it, otherwise it's not going to happen. Mình phải hiểu cái tầm quan trọng mình mới thoát được. Okay? And finally, the understand here means to penetrate the meaning. Và cái cuối cùng cái chữ giải này có nghĩa là hiểu rất là rõ ràng. Okay? Meaning that he understands what the Buddha says. Cái giải này cái hiểu một cách rõ ràng cái ý của Phật. Okay? Any questions about that? And the sad thing is that most of us do not understand what the Buddha says. Thì thật là đa số của Phật chúng ta là không hiểu được cái ý của Phật.
I can relate to that because I used to read the sutra and I got nothing out of it. Thành thầy hiểu cái ý nó không hiểu hiểu về cái tình trạng này, tại vì thầy đã từng đọc cái kinh Kim Cang này mà không hiểu vậy đó, đọc hoài mà không hiểu vậy. Rầu dễ sợ. It's depressing at sometimes to realize there's a gaping hole in my understanding of Mahayana in Buddhism, because I couldn't understand the Vajra Sutra, and I couldn't relate to the meanings of the Vajra Sutra, the principles of the Vajra Sutra, and that the Buddha explained. So perhaps starting out, it gives you a sense of humility. Okay. Thành ra cái kinh Kim Cang, một cái dụng kinh Kim Cang này là khiến chúng ta biết khiêm tốn hơn một tí. Okay. It takes time before you get it. Phải cần bỏ thì giờ nó bắt đầu mới hiểu được. All right. 214, 214. Tathagata is the word that the Buddha used in the sutra, Như Lai. It's a Sanskrit word that translates as the thus come one. Như Lai này là một cái danh từ Phạn. It's one of the 10 titles of the Buddha, một trong 10 danh hiệu của Đức Phật. This particular title means the Buddha realized a way which is thus and has come to accomplish proper enlightenment. Cái nghĩa Như Lai này rất quan trọng, là cái danh hiệu Như Lai này có nghĩa rằng là Đức Phật đã theo cái đạo của sự thật đến đây mà chứng được cái chánh giác. Okay? Meaning the Buddha realized the proper enlightenment. Đức Phật đã đắc được cái chánh giác. He became enlightened. Đức Phật đắc được giác ngộ. Because he rode on the dharma of the truth. Đức Phật đắc được cái chánh giác là tại vì ngài tu dựa theo cái đạo của sự thật. Okay. The truth is sometimes referred is symbolized by the word thus. Cái chữ như đó ở trong Phật giáo đó, nó tượng trưng cho cái sự thật. Okay. The truth is thus. Cái sự thật đó, nó chỉ là như thôi. Sự thật nó như vậy đó. Why is that? Why is the truth referred to as thus? Tại sao sự thật được gọi là như? Yes? It's only thus. The truth is thus. Sự thật là như. Why is that? Yes. So in English, using the word thus implies that this is the way it really is. The way it really is. It really is. This. Yeah. That's the way it is. Okay. Really, again, you also have, you qualify, it's the way it is. It's only one way. The truth is only one truth. That's why it is thus. Thus because it is only one truth. Cái như có nghĩa là có một cái sự thật thôi. Nó thật sự như vậy. There you see, you go like this. Yeah. You shudder, okay? There you go. Too much processing. Why? Because the sound is unpleasant. Right? Cái âm thanh mà cửa nó đóng cái rầm một cái nó rất là khó chịu.
Okay? And so, what does it tell you about this person? She's very attached to? No, to pleasant things. Pleasant things. Think about it. When it's unpleasant, she reacts to it. Too subtle, huh? Oh, never mind. Aren't you glad you're not her? Okay. Don't make such a face. It's okay. We're working at it. We're all working at it. Okay. Yeah. Okay. So the truth is thus. Cái sự thật nó như vậy đó. It's only one truth, and therefore it is thus. There's nothing else. Okay? And in order to realize that proper enlightenment through the path of the truth, you have to put everything down, to learn to put everything down. Quý vị muốn đi trên con đường của cái Phật đạo đó, của cái chân như đó, của cái như đó, như đạo đó, thì quý vị phải tập xả hết, xả bỏ hết tất cả. The more you can put down, the more you can attain genuine wisdom. Càng xả bỏ bao nhiêu thì cái trí huệ nó càng khai mở bấy nhiêu. Questions about this? Yes. Physically, you have to put it down. Okay? Physically, really, physically. To put down, meaning actually you have to put it down. What does it mean? You drop it. You let go of it. You have to physically let go of it. People talk about it only, they're not actually doing it when you think about it. But the word used is very, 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 very important. Cái chữ này là xả, nó quan trọng. Xả là quý vị phải bỏ, phải cầm này mà thiệt sự lấy cái tay mà xả nó ra, bỏ nó, thả nó xuống. You have, phải thiệt sự mà bỏ nó xuống, thả nó xuống. Ok? Thường người ta chỉ nói xả bỏ, người ta chỉ nói thôi, người ta không làm. Chứ xả là thiệt sự mình phải xả xuống, mình phải bỏ ra. Thì cái tay mình phải thả cái tay ra. What happens is actually physically you have to let go. Let go. Okay? You have to let go of your grip. Okay? That's what putting it down. Okay? What does it mean, putting it down? Like we talked about this morning, a gentleman who says, someone wants to come and kill me, I'm gonna defend myself. I agree, I shouldn't be creating karma. I'm going to defend myself. Okay? Hồi sáng nói pháp thì có cái ông người trong đại chúng nói là thầy giảng là theo Phật dạy là không được sát sanh, nhưng đều thầy đồng ý tại mình muốn tạo thêm nghiệp, nhưng đều nếu như mà có một trường hợp đặc biệt thôi, là trường hợp có một người nào đó mà tới đòi giết tôi thì tôi có quyền, vì muốn tự vệ, có quyền giết người kia trước. Đó là trường hợp duy nhất thôi. Tôi sẽ tự vệ thôi, sẽ giết người khác thôi. Okay? So the answer is that this person has not put down his own life yet. Thì cái này chứng tỏ rằng cái người này chưa xả được cái sinh mạng của ông. He's still attached to his own life. Đừng còn chấp vào cái mạng sống của mình. Okay? Any questions about this? If you're able to let go, okay, then you're able to understand. Khi mà xả rồi mới thấy được.
if you physically are able to let go. Cultivation in Buddhism is about physically letting go. Cái Phật Pháp mình tu là mình phải xả, cầm cái tay mà xả xuống này. Không thể nào nói. You cannot talk about it. You have to do it. If you're able to do it, then you'll be able to understand more. Xả được thì hiểu được. Case in point. You have a very busy schedule. Ngày hôm nay bận rộn lắm, especially on the 4th of July weekend. And yet you make the time to come to the temple. Okay? Bận rộn như vậy, bỏ thì giờ tới chùa. Okay? Làm công cần quả, ngồi and endure your leg pain. Ngồi đó mà chịu đựng cái chân nó đau. Okay? It's unpleasant for 1 hour in the morning, hour and a half in the morning, and then 2 more hours in the afternoon. All we got is some kind of vegetarian lunch. There's no beer, no wine, no nothing. You know, cái khổ lắm. Sao buổi sáng ngồi 1 tiếng rưỡi đồng hồ, rồi xong rồi buổi chiều ngồi thêm 2 tiếng đồng hồ nữa, chịu đựng cái đau chân, đau vai như vậy. Okay. Buổi trưa ăn được tí xíu đồ ăn chay, không có rượu, không có chè, không có gì hết. Okay. And so you're taking a lot. You're able to let go. You're able to drop your attachment to you take a loss in your time and your comfort. Bỏ thì giờ ra, bỏ cái khó chịu đựng cái khó chịu của người. Okay? Because in doing so, hopefully you attain something. You acquire some insights. Okay? Làm như vậy để mà mình có nhiều cái ý kiến mới, những cái sáng kiến mới. Okay? In order to unfold our wisdom, okay, the wisdom in Buddhism is attained by putting things down. Cái trí huệ bên Phật giáo mình có được á, nó mở ra khi mình xả. You realize that? Cultivation for most people, most non-Buddhist practices is about attaining. Những cái tôn giáo khác mà tu hành đó, họ tu để họ đắc cái lợi. In Buddhism, cultivation is about letting go, putting it down. Cái Phật giáo mình á, mình tu để mình xả nó, mình bỏ nó, chứ không phải mình thêm. That's why teaching Buddhism is very, very difficult. Bởi vậy dạy Phật Pháp nó rất là khó. Think about it. For you folks, it's much more appealing for me to tell you, you come to the temple, I help you get more of what you want. Okay? Cái Phật giáo mình khó dạy, tại vì nếu như người thường, như quý vị là tới chùa thì thầy phải dạy quý vị, nói quý vị, thầy khuyên quý vị tới chùa đi, tại tới chùa như vậy thầy dạy quý vị để mà được nhiều hơn nữa. Then it makes sense for you to come, right? Isn't it? Right? Whereas when I were to tell you, come to the temple, I help you to let go. You say, what for? I'm perfectly happy with my life. You tell someone else to let go. Ngược lại nói là tới đây để thầy dạy quý vị xả, thì quý vị nói xả làm cái gì? Con hoàn toàn sung sướng hạnh phúc, rất bản ý với lại cái con đã có rồi. Thêm thì tốt, nhưng xả làm cái gì? Okay? So, and that's the difficulty of teaching Buddhism, that the Buddha realized that the people are so confused. They want to tell them the truth would be very hard for them to accept. I'm sure you know quite a few people who are like, of your friends who are like that, acquaintances who are like that. Teach them how to get more, they learn, they like to pay for it. But teach them to let go, you have to pay them. Okay? For their losses. And we might, one of these days, as soon as I win a super lotto. Okay? You can only gain your genuine real mark prajna
This is the name it's a terminology to denote your Buddha wisdom. Okay, it has many names. Okay. The many names reflect the many aspects of that truth that you can see when you get there. Cái chữ thực tướng Bát Nhã là chỉ một cái danh từ khác để nói về bàn về cái trí huệ của Đức Phật. Trí huệ Đức Phật nó có nhiều cái tên khác nhau, một cái tên nó tượng trưng cho nó phản ánh lại những cái khía cạnh của cái sự thật đó. Okay? What is interesting about this point here on slide 214 is that there is something called genuine and originally existent. Cái chữ cái quan niệm quan trọng, quan niệm chân chính, cái genuine chân chính, thiệt sự và bổn hữu, nó có sẵn rồi. The point here is that the wisdom we are trying to unfold is originally existent. Cái trí huệ mà chúng ta muốn khai mở đó, thiệt sự nó đã có sẵn rồi. The Buddhism refers to it has an analogy like unfolding a wisdom, unfolding like unfolding a fan. Cái trí huệ bên Phật giáo có cái chữ gọi là khai mở, giống như mở cái quạt vậy đó. Okay? It's there already. We only need to unfold it. You find a way to unfold it. Cái trí huệ của Phật đó, mình đã có sẵn rồi. Mình chỉ cần tìm cách để mà khai mở nó thôi, để dùng nó thôi. Okay? 215. The Buddha asked, has the Tathagata attained Anuttara Samyak Sambodhi? Đức Phật hỏi, ta đã đắc được A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề chăng? When you use the word attained, okay, dùng cái chữ đắc, that refers to the perspective of ordinary people, because ordinary people see cultivation as something that is provides them with a gain that is advantageous. Khi nói chữ đắc á, là Đức Phật dùng vào để nói về cái phương diện mà chúng sanh phàm phu chúng ta nghĩ tới tu hành á, là có cái sự có sự lợi lộc ở trong, được cái gì hơn. Okay. On the other hand, also attained here is also in relation to losing, to not losing. Okay. Cái đắc này cũng có nghĩa là không bị mất. Okay. But actually attain here is only a figure of speech. Cái chữ đắc này, mình đức trong cái Phật pháp mà dùng cái chữ danh từ đắc này chỉ là một cái nghĩa bóng thôi. In English, you translate this as attained or realized. And there's another good translation for this particular word is to realize, accomplish. Okay, obtain is a less accurate translation of this particular concept. It's not obtaining; it's attaining. Okay. When you talk about Anuttara Samyak Sambodhi, which is the Buddha fruition, A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, chỉ là một cái Phật quả, là tên của Phật quả. When you talk about that Buddha fruition, actually is nothing to be attained, because nothing is ever lost. We are complete with the Buddha nature already, and complete with the Buddha wisdom already. We simply don't know how to use it yet. That's all. There's nothing to attain. It's learning how to utilize it. Thành ra cái chữ đắc này thiệt ra là không có ý nghĩa, chỉ là ý nghĩa bóng thôi. Tại vì cái chữ A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề là một cái danh từ để bàn về cái Phật quả. Thì cái Phật quả đó là
Cái Phật tính này, cái Phật trí huệ Phật này chúng ta đã sẵn có rồi, chúng ta chỉ không biết xài thôi, không biết dùng nữa thôi. Thành ra chữ đắc này chỉ có nghĩa là biết tìm cách mà dùng nó. Okay? Any questions about this? In preparing for this week's lecture, sư soạn giảng pháp cuối tuần này, I ran into a website that talks about enlightenment because I was looking up information about a child master, one of my patriarch, my lineage, Quê Giảng lineage. Thầy đang sư soạn bài thì đang đọc một cái mạng kia đang bàn về ngài Lĩnh Vô. What's Vietnamese for Lĩnh Vô? Tổ của lòng quy ngưỡng là tên gì tôi quên rồi, thất lễ với ngài một tí. Ngài tổ mà sáng tạo ra cái dòng quy ngưỡng của thiền đó. Lĩnh Vô. Cái ngài này là tên mình thầy quên, thầy thất lễ với ngài, quên cái tên của ngài tiếng Việt rồi. So đọc cuốn sách là đọc cái bài này một cái màng đó. And this I was telling Tex about that when he stopped by the office this morning a while ago. I said I go through this long list of things they talk about. They talk about meditation, giải về thiền, and they said this is energy release meditation, the best meditation. Why? Because meditation as it's being taught out there is designed to make you fail. Our meditation techniques will make you successful and release all the energy, okay? And therefore you're bound to succeed. Họ nói là cái pháp môn thiền của họ đang dạy, đang truyền đó, là họ sắp môn thành công pháp môn thiền để mà quý vị thả lỏng ra mấy cái nguyên lực của mình, mấy cái sinh lực của mình. Thì những cái phương pháp môn thiền khác là nó sai, bởi vậy làm quý vị sẽ thất bại. Còn pháp môn thiền chúng tôi là có hiệu nghiệm nhất. And therefore they said these people, they don't know how to teach meditation. They make you like sit in full lotus and make you endure the pain for nothing. Rồi nói là cái nhóm mà nó dạy quý vị ngồi kiết già đó, chuyện vô duyên lãng xẹt. Tại sao ngồi kiết già nó đau chân mà chẳng có lợi gì hết đó. Just practice meditation the way we do it and you succeed for sure. Chỉ theo thiền chúng tôi chắc chắn quý vị sẽ thành công. In other words, you don't have to work very hard for it to succeed. Nói cách khác, thiền thành công không cần phải khó khăn, không cần phải mệt nhọc làm gì. I don't know, I haven't taken their class yet. I will take their classes when I have enough money. Họ làm gì không biết nữa, thầy chưa học cái lớp đó nên. I don't know about you, but I'm from the old school where I earn everything I have. Tôi không biết cái vì sao thầy tin khổ sở. Yeah. And what but I'm undaunted by the message. I say if there is an easier way, I like to learn it. Thành ra thầy, quý vị biết không, thầy kiên nhẫn với sợ. Khi mà thầy nói là có một cách khác mà tu mà không cần phải cực khổ như vậy, thầy mừng dễ sợ. Thầy chắc là mình mặc dù mình hơi trễ tí, 20 năm rồi mình tu chắc trật đường, nhưng đều mình phải chịu khó, mình học cách mới. So I was willing to learn a new trick. I may be an old dog, but I still want to learn new tricks. So I started reading and reading. Thầy đầu đọc cái màng đó. And you know it's a lot of colors, a lot of schematics and stuff like that. Okay. And he even went into explaining what my patriarch was explaining. Rồi cái ông đó ông giảng thêm là cái
cái ngài tổ sư của dòng quy ngưỡng của thầy đó là giảng về cái gì, ông giảng về cái đó. He explained about Master Lin Yo's explanation of enlightenment. Đó. Thì ông này ông giảng về cái chữ giác ngộ của ngài tổ dòng quy ngưỡng. And he went on and on about enlightenment, giảng thao thao bất tuyệt về cái giác ngộ. He says it's a beautiful state of mind. Cái giác ngộ nó tuyệt vời vậy, sợ ông ta nói như vậy. You know, you have to be there to experience. When you get there, it is so beautiful. It's like you're going deeper into yourself, and you discover there's something else a lot more profound about you, the knowledge you didn't have before. It is such a wonderful experience. Cả giảng hay, ông giảng về cái giác ngộ một cách sao mình đi sâu vào cái mình, rồi sâu mình khám phá có những cái gì mình sâu xa, sâu sắc, có những cái hiểu biết mà trước giờ mình không có nữa. Nó tuyệt vời như vậy. You have to go deeper as per the patriarch's instruction. Phải nghe theo ngài tổ sư này nói, mình phải đi sâu vào. What's wrong with that? What's missing? Roberta, what's missing? Pay attention. What's missing? It's very easy. You want to experience enlightenment, go deeper into yourself. Yeah. And then it's like you discovering new scenery, new knowledge, new bliss, new wonderful feelings. Clearly, this man here has experienced that change. He experienced crossing the barriers. That's why he says, it's true. He says, from my experience, okay, you go there and you see all these new sceneries, all these new revelations, and these wonderful feelings. Cái ông này có trình độ nói, ông nói là ông khi mà đi vào, ông đi vượt qua những cái khó khăn như vậy, đi vào cái cảnh giới khác thì ông có những cái lạc, có những cái hiểu biết, có những cái sáng, có những cái thấy mà trước giờ ông không có. Ông có nói, so it's real to him. He's not pulling your legs. Yes, he's experienced. What he's experienced is real. So what's the difference between that and you crossing the Buddha Hall and going beyond there where there's a breeze, where the breeze blows, inside is so hot, outside so much more open, so much more breezy, and the bird sings. What's the difference in that? What's the big deal? My point here is that you don't know. The problem with most of you is you don't know. You cannot tell unless you get there. Okay? Sự thật là cái vị nghe ta kể như vậy thì cái vị chỉ nghe lời người ta thôi. Okay? It does nothing for you. It does nothing for you. Right? You agree with that, Anh? What's the point? I'm telling you how wonderful it is for where I'm at right now. I see, how funny you look and how miserable you are and so on. What does it do for you? Nothing. Well, as you were explaining it, it sounds like what I would call a mesmerization con. It's like hypnotizing and going along with it. Surely it must take a lot of money to Mm-hmm. charge for No, I don't know. I haven't taken his course yet, but it's never free, of course. No. There are two things that are wrong with his I found that are wrong. Thầy có hai chứ. Okay. First of all, he talked about enlightenment. Okay. Thứ nhất có hai cái chuyện sai.
And I'm sharing it with you because I wasted my time so that you don't have to waste your time. Okay? Yeah. Thầy chia sẻ quý vị tại vì thầy tốn thời giờ để giúp quý vị không có lãng phí thời giờ, because you cannot tell. Quý vị không thể nào biết được. Thứ nhất, ông nói về cái giác ngộ. First of all, he talked about enlightenment. Okay? I started by telling you, yes, he got some experience, some good states. Thầy bước đầu nói là khi ông có cái cảnh giới tốt, nhập vào cảnh giới tốt. But that is very far from enlightenment. It's no different from you entering samadhi and feeling good the rest of the day. That's no different. Okay. Cái cảnh giới tốt đó là giống cái vị nhập định xong cái vị có cái thiền lạc. Okay, nó chả khác gì hết đó. Để cảnh giới mà giác ngộ là cảnh giới hoàn toàn nó khác. Whereas enlightenment is something else entirely different. Why is it different? Cảnh giới cái giác ngộ nó khác chỗ nào? Anyone knows? It's too bad that we don't have a lot of people who are wide awake. But I'm asking those of you who are wide awake, what is enlightenment to you? Yes, giác ngộ là sao? What? Giác ngộ là gì? Giác ngộ là không được cái cảnh giới nó chuyển. Yes. What about it? If you're in samadhi, you will not be moved by states. The door slams on you, you don't react to it. That samadhi, state of samadhi is not wisdom. Is it clear? Can I correct you on that? Okay. Cái cửa nó đóng cái rầm một cái như vậy, mình không giật mình, có nghĩa mình đang nhập định. Okay. That's all. You don't react to it because you're in samadhi. You're unmoving. You're unmoved. Okay? It's not enlightenment. It's not enlightenment yet. Sure. Yes. What else? Kim Điền, giác ngộ là gì? Lắc đầu. No, he doesn't know. Tràng, giác ngộ là gì? He said, I understand, but he doesn't know how to describe it. Yeah, có Ngân giác ngộ. Khả Ngân chắc chắn biết giác ngộ. I know Gojin knows about enlightenment. Giác ngộ là gì? Không có phiền não. Absence of affliction. Thank you. No affliction. Okay. That is true. No affliction. Đúng. See? I know she knows. Giỏi. Đúng. What else? Giác ngộ là gì nữa? What is enlightenment? You will find. Quý vị biết không? Quý vị sẽ gặp rất nhiều người thầy giảng về giác ngộ. You will find a lot of people who are willing, who are eager to tell you about enlightenment. Isn't that right? Many monks and nuns as well. Rất nhiều thầy, nhiều cô muốn nói về về cái giác ngộ đó. Đúng không? I'm sure you heard many of them. You know many of them, right? Yeah. Chắc chắn gặp rất nhiều, right? Raise your hand. Chắc gặp nhiều người đúng không? Ai cũng muốn giảng về cái giác ngộ, không phải bác Tân Hương. Ai cũng biết về cái giác ngộ hết đó, right? Of course, Ying doesn't know. I'm telling you. Yeah. Yes? Why not? The problem with these people describing enlightenment is what I'm trying to say. It cannot be described. Cái giác ngộ không thể nào giảng được. If it's truly an absence of affliction, there's nothing more to talk about. Dễ sợ không? Nếu như mà thiệt sự mình không còn phiền não thì không còn gì để mà nói nữa. Phải không Kim Điền? Nghĩ với quan.
Tất cả mình nói là toàn là về phiền não không à. Mình hết phiền não còn gì để mà nói nữa đâu. Huh? Right? There's no more affliction. There's nothing to talk about. There's no more complaint. Không có nào than phiền được gì nữa hết á. Đúng không? You come here and say, I'm unhappy about my husband. Nói cái vị tới này tại ngày chồng tôi làm tôi khó chịu quá. Right? Or my wife, she's in a bad mood today. I'm taking shelter at the temple. Ngày nay vợ tôi nó hơi khó chịu, không tới chùa để mà trốn bạn tí. Yes. So, the end of all afflictions in life, so you can't kind of describe it. But that doesn't tell you what it feels like. That's what these people exactly are saying. It feels so wonderful, doesn't it? If it feels so wonderful, then you can describe it, can't you? If you can't describe it, why do you bother? But can't you simply say, it's so wonderful? Well, I can't describe it. You wouldn't try to describe it, would you? That feeling? I can't describe it. That's what you say. You don't spend 3 chapters talking about enlightenment, describing how wonderful it is. The people who describe how wonderful it is are the people who are not enlightened, don't know what they're talking about. Cái người mà dám giảng về giác ngộ, dám giảng thao thao bất tuyệt về giác ngộ là người không biết gì về giác ngộ hết. It's nothing there. It's nothing there. The reason you have something right now is because you are confused. You're confused by your afflictions. Hiện bây giờ cái tâm quý vị nó còn náo động tại quý vị nó còn bị phiền não. Một khi phiền não nó hết rồi không còn gì để mà náo động nữa, có gì đâu. Nó còn gì nữa đâu. There's nothing left to be excited about, to talk about. You don't become enlightened and say, oh, text, you will not believe how wonderful enlightenment is. I will guarantee you that if the next time that Thomas becomes enlightened, he will never give you a call, text, to tell you that. Text, am I glad I'm enlightened because it feels so wonderful. I wish you could be here. It is true if you go to the Western Bliss Pure Land, you're going to say, oh, it's so wonderful here. It's true. I wish you could be here. It's true. Because it feels wonderful. But that's not enlightenment. That bliss is not bliss of enlightenment. Okay? Thành quý vị biết không? Khi quý vị qua Tây Phương Cực Lạc á, nó sướng không thể tưởng được. Nó sướng cực kỳ sướng. Cực lạc mà. Nó sướng không thể tưởng tượng được. Thành mình qua khi mình muốn gửi thơ về nói cho bà con, mình vợ, con cháu mình biết mày tụi bay qua đây là lẹ để sướng lắm. Bây ơi, ở bên kia chứ nó khổ vậy. Tụi bay qua tao mới thấy sướng. Lập tức qua đây. I assure you, if you get the Western Bliss Pure Land, it is so wonderful. It's nothing else like it. Nothing else I have seen here so far. No one even close. Nothing even close. Không có gì nó sướng bằng ở đó hết. Nó dễ sợ như vậy đó. Nó tuyệt vời không thể tưởng tượng được. Thành mình nhìn lại. So that's why the people who know the bliss of the Western Bliss Pure Land, you go to our world and say, and you call this happiness? And you spend your entire life pursuing this thing? I'm serious. Okay? And that's why they have so much to talk to you about. Because there's still something called extremely bliss. Ultimate bliss. But when you get to the enlightenment state, there's nothing left. There's not even bliss left.
It's so blissful, it's nothing left. Blissful is still an affliction. Yes. But it's a better affliction. It's better than suffering, right? Much better than affliction. Much better than suffering. Agree? Yeah. Now, there's another question that was popped up. Yes. If you got the pure one, and you got eons of karma for lots and lots of people, Yes. especially when you're counting a lot of people in the previous life. Yes. Yeah. Well, how does that? How do you feel about that? How do you feel about it? I'm happy. In this wonderful state of bliss, and you're aware that you got all this karma and all these people. I feel extremely guilty. Đâu rồi ông hỏi gì đó. Ông hỏi mình qua Tây Phương Cực Lạc, mình sung sướng dễ sợ lắm. Mình biết mình có cái nghiệp mình nặng trên đầu mình, biết bao nhiêu từ kiếp nghiệp từ vô thủy mình tạo đến bây giờ, mình làm người ta khổ sở đến bây giờ. Ok? Người ta bây giờ thầy nghĩ sao về cái đó? Thầy nói thầy có cái tự ti mặc cảm. Mình gì đó, mình hối hận lắm. You feel guilty. That's all. You're not really experiencing bliss, you're suffering. Guilt. Well, you can feel guilty like some people prefer to feel guilty. I prefer to feel blissful because Why? Because I don't have to suffer like they do. I made the right choice. They choose to suffer. I didn't choose to suffer. Mình chọn cái khổ là sướng là mình từ mình cái chọn của mình. Yes? Yeah. You can look at different ways. You can look at it as a guilt trip, like the Jewish people tend to feel. You know? The Buddhists like me, I prefer to feel pretty happy about it. No more the guilt trip because I'm one that undo even the guilt trip. Even. It's not necessary to feel guilty. Okay, so coming back to the point. The point is that when these people who do not understand anything about enlightenment are the ones who lecture you about enlightenment. Cái người nhắc lại cái người mà không biết gì về cái giác ngộ sẽ cố ý giảng cái gì về cái giác ngộ. Case in point, nói cái gì biết, chẳng hạn như Ngài Tiến Hóa, Ngài giảng, tôi đọc cái sách Ngài Tiến Hóa hơn 200 cuốn. Thầy Ngài mới giảng về cái giác ngộ ấy. He never explained about enlightenment. Đúng không anh Tràng? Không bao giờ giảng, never talk about it. Master Shane Huang, he never explained about enlightenment. Yeah, he says, yes, this is what it means, that's about it. It doesn't explain to you how it feels like, how wonderful it is. Ngài không có giảng là cái cảnh giới nó tuyệt vời chừng nào, nó sung sướng chừng nào. Okay? Không bao giờ giảng cái chuyện đó hết. Because there's nothing there. It's misleading to talk about it. Giảng cái vị tham lam và cái vị hiểu lầm thôi. People who explain about enlightenment only confuse you. Okay? So you can tell that, thành quý vị nghe không? Gọi Ngân nhớ không? Những cái người mà chuyên môn giảng về giác ngộ là mấy người chưa giác ngộ, không cần nghe nữa. You don't have to listen to them anymore. Then anh Tràng might ask me the next question. Anh Tràng sẽ hỏi nghe tức. Yeah, I said, then what is there to talk about? You know? What is there to talk about? Nếu không giảng về giác ngộ, thì bây giờ giảng gì về cái gì bây giờ?
Absolutely. Precisely. Mình giảng giác ngộ làm cái gì? Ok. Mình giảng làm sao giác ngộ. Chứ giảng giác ngộ làm cái gì? Right? You don't explain about enlightenment. You explain them how to become enlightened. Đúng không các anh? Mình sướng thì mình chỉ người ta làm sao mà sướng chứ. Chứ mình nói mình sướng là làm cái gì? Đúng không? Mình nói mình sướng là mình khoe khoang. Mình giúp người ta đắc được giống như sướng như mình đó, là mình giúp người ta, thực sự giúp người ta. Chứ không phải là khoe khoang. Okay? You talk about enlightenment, you bragging. Okay? And therefore you're not enlightened. Okay? It's better yet, if you're really enlightened, you help others become enlightened. You don't talk about enlightenment, you talk about how you can become enlightened. Okay? Thành ra mình khi mà mình giác ngộ, mà mình nói về giác ngộ, mình khoe khoang. Mà thực sự mọi người thực sự giác ngộ rồi á, là giảng cái vị làm cách nào để mà giác ngộ, giúp cái vị biết cách nào để tới cái đường giác ngộ đó. And that's the number two thing that's wrong with it, with him, with this guy. He says, you go deep into you so that you discover how wonderful it is. Nên ông này ông giảng nói là muốn giác ngộ thì đi vào trong sâu đó thì sẽ thấy được cái tuyệt vời của nó. How do you go deep into yourself? I read that and I don't get how you go deep into yourself. Anh Trà nghe chữ đi vào cái sâu của mình. Làm sao đi vào sâu mình bây giờ? Của chấp gì? Chấp thế. Yeah. Chấp vào chấp vào cái tu hành của mình, chấp vào cái giác ngộ. Anyway, so that tell it needs to be said so that people, to help people weed out all these noise that you find on the internet on a lot of people. Nói ra đi cái vị gạt bỏ bớt mấy cái tầm phào mà đang giảng tầm bậy tầm bạ. Ok? Cái người thiền tri thức chân chính là cái người giúp quý vị tiến bộ, giúp quý vị bớt phiền não, giúp quý vị xả bỏ. The true good know advisors are the one who help you put it down, help you understand enough so that you are willing to put it down. Cái người thiền tri thức là cái người phải giúp quý vị hiểu để có thể sẵn sàng xả bỏ. Còn hiểu không nó chưa đủ. If you understand alone it's not enough. You need to understand enough to put it down. Mình muốn biết những cái gì để mình giúp mình xả bỏ nó. Còn biết không nó không nhầm gì hết. If you only know alone, then you gossip. Nếu cái vị chỉ nghe mà biết không đó, nghe được biết không thì cái vị bắt đầu đi nói chuyện thị phi. Phải không gọi? Mình biết mình chỉ nói chuyện thị phi thôi. Mình biết mình xả thì nó không còn gì hết. Because if you know how to put it down, okay, then you truly understand. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? All right. Let's go back to the slide 216. The Buddha also asked, the Tathagata, has the Tathagata spoken any dharma? Đức Phật còn hỏi tiếp, Như Lai có nói pháp gì không? Okay. Dharma here.
is actually the capital D, meaning Buddha Dharma. Cái chữ Pháp này là phải nói với chữ Hoa, chữ P tiếng Hoa, chữ Hoa có nghĩa là cái này là Phật Pháp. Phật Pháp. Là khi mà nói Pháp, thiệt ra Đức Phật không có gì để mà nói nữa. Cái Pháp chân thật không có gì để mà nói. The true Dharma cannot be spoken of. Cái Phật Pháp mà chân chính, cái chánh Pháp không có gì mà có thể nói được hết. Okay? So, even when the Tathagata speak of something called Anuttara Samyak Sambodhi, it's but a name. Thành khi mà Đức Phật nói chứ A Nầu Đa La Tam Nhiều Tam Bồ Đề, chỉ dùng một cái danh từ để mà nói thôi. It's only a name to symbolize something else. Nó tượng trưng thôi. Okay? It's only symbolic name. Một cái tên trừu tượng thôi. And that name is actually empty and without independent existence. Cái tên A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề thiệt sự nó là không, mà nó không có tồn tại về tự nó. Does that make sense? Why does it say it's empty? Why does it say it's without independent existence? Because it is empty because it arises by conditions. Khi nói về cái danh từ nó là không á, có nghĩa là nó chỉ được nói bàn đề cập đến vì duyên, có duyên mới nói tới thôi. It's brought up because for our sake, for the people who listen to this sutra. Dùng cái danh từ A Nậu Đa Niệu Đa La Tam Bồ Đề này là tại vì cái duyên, có duyên nó mới dùng cái tên này thôi. Ngài Đức Phật dùng cái tên này tại vì Ngài muốn giảng cho chúng sanh như chúng ta đang nghe cái kinh này. Okay? It's for our sake. Okay? Giảng vì muốn làm lợi ích cho chúng ta. It is like the Buddha Dharma is like prescribing medicine to help heal your illnesses. Cái Phật Pháp á, là chỉ được giảng giống như là cho thuốc, bác sĩ viên thuốc cho một cái toa thuốc vậy đó, để chữa cái bệnh của quý vị thôi. Okay? Otherwise, if you have no sicknesses, if you have no problems, it's nothing the Buddha will talk to you about. It's nothing worth talking about. Thành ra Đức Phật khi mà giảng Pháp là tại vì Đức Phật thấy chúng ta có bệnh, Đức Phật thấy chúng ta có cái vô minh, Đức Phật mới giảng cho chúng ta biết về những cái vô minh đó, về những cái bệnh đó, và cái phương pháp để chữa cái vô minh đó, để mà chữa cái bệnh đó. Okay? You see the assumption here is the Buddha is able to see what is afflicting us. Cái này là cái người có trí huệ mới thấy được cái này, thấy được là quý vị đang bị cái loại phiền não nào. Ta cần nói với quý vị nghe để quý vị bớt cái phiền não đó. You need to see the nature of your affliction and need to understand how to undo your affliction. Okay? Is it clear? Nghe được không? And that's what's interesting about the lecturing the Dharma to me, because there's always a balance, and you strike a balance between what interests you, which is gains, okay, and what's really beneficial for you. Okay? Cái Phật vậy nói Pháp nó khó lắm, tại vì nó có cần cái sự cân đối, cần cái sự thăng bằng thứ nhất á, giữa cái phần mà quý vị thích nghe và cái gì lợi cho quý vị. Okay, 217, 217. Nothing attained, nothing spoken. Subhuti said, as I understand what the Buddha had said, there is no concrete dharma called Anuttara Samyak Sambodhi. And there is no concrete dharma which the Tathagata has spoken. And why? The dharma spoken by the Tathagata cannot be grasped and cannot be spoken.
They're neither dharmas nor non-dharmas. 须菩提言：如我解佛所说义，无有定法名阿耨多罗三藐三菩提，亦无有定法如来可说。何以故？如来所说法，皆不可取，不可说，非法，非非法. Tu Bồ Đề nói: như chỗ con hiểu nghĩa Phật nói, không có pháp nhất định gọi là A Nậu, Đa La, Tam Miệu, Tam Bồ Đề, cũng không có pháp nhất định Như Lai có thể thuyết. Tại vì sao? Pháp Như Lai thuyết đều bất khả thủ, bất khả thuyết, phi pháp, phi pháp. The Buddha here, we on slide 220, where the Buddha asks, can I, meaning the subject, obtain and speak? Đức Phật nói là tôi là năng, tức là cái chủ động đó. Đức Phật nói là Như Lai năng đắc, năng thuyết. Okay. And Subhuti answers as you, meaning from as the object, can speak and can attain. Okay? And what it means is that this is the wisdom of Subhuti. He says, and the cleverness of the answer here. Remember, the Buddha says, I'm the Buddha. Have I obtained Anuttara Samyak Sambodhi? Have I spoken any Dharma? Okay. Đức Phật hỏi về cái cá nhân của Ngài. Tôi là Phật rồi. Tôi đã đắc được A Nậu Đa Liều Tam Ma Tam Bồ Đề chưa? Tôi đã từng nói pháp gì chưa? Phật là nói về cái bản thân của Ngài. Thì Ngài Tu Bồ Đề là một người chưa phải là Phật, thành không dám trả lời thẳng. Okay. Subhuti has not attained Buddhahood yet. That's why he's cautious. He says, I wouldn't know. I'm not a Buddha yet. I can only answer from what the Buddha taught me. Thành con chỉ có thể đoán, để trả lời theo những cái gì mà Phật đã từng dạy con thôi. Okay. So that's why you have to be careful when you speak Dharma from the Buddha's perspective. When the Buddha, from his Dharma body, he does not speak, nor does he gain anything. Everything is there already. Thành đối với cái pháp thân đó, thì không có gì để mà nói, và không có gì để mà đắc. Hmm? Thì như vậy là không có gì nói, không có gì là hoàn toàn có giảng. So what does it mean? Quả ngừng không có gì giảng, hoàn toàn không có giảng pháp, không có nói gì hết hả? When the Buddha says, I spoken nothing, what does it mean? Nếu Đức Phật nói, tôi không có thuyết pháp gì hết, anh Trà nghĩa là sao? Thomas, what does it mean? I'm sure you must have thought about it already. The thinking man of the great assembly. Then has he spoken Dharma? I'm not talking about attaining, I'm talking about speaking.
không có gì nhất định, không có pháp gì nhất định. Okay. When the Buddha says, the Buddha is very clear. He says, in 49, if people say that anyone who dare say that in 49 years I've spoken Dharma, that person is lying. I've spoken no Dharma whatsoever. Đức Phật trước khi mà ra đi, Đức Phật nói rằng nếu ai mà dám nói rằng 49 năm nay mà Đức Như Lai đã thuyết pháp thì người đó đang nói láo. Như Lai hoàn toàn không có thuyết pháp. Phải không? Ông Tàu nói sao? Chuyện khổng cổng. Hả? Tiếng Tàu nói sao? Tiếng Tàu nói tiếng Tàu nghe thử. Cổng. The Dharma, when the Buddha says, I've spoken no Dharma. Okay, khi Đức Phật nói Như Lai không thuyết pháp, what does he mean by that? He means that I've spoken no absolute Dharma whatsoever. Đức Phật không có nói cái pháp gì hết á. Đức Phật chỉ giảng cho những người nghe lúc đó thôi. He only speaks the Dharma to those who are listening. That's all he's doing. If there are people who do not want to listen to him, okay, it's not meant for those people. Những cái người cái lúc mà Phật nói pháp á, thì nói cho cái người mà cần nghe thôi. For example, he does not speak Dharma for the Bodhisattvas. Okay? Chẳng những cái pháp, có những cái pháp Phật giảng cái này không phải để cho người Bồ Tát nghe. Cái này Phật giảng cho chúng ta nghe. Okay? Do you understand? Why is that? It is very subtle distinction. Cái này nó rất quan trọng thưa quý vị. Tại vì nếu như if you say that the Buddha spoke Dharma, nếu quý vị nói Đức Phật thuyết pháp, what happens? The Bodhisattva would say, no, he did not. Hiểu không? Nếu như mà quý vị nói là Phật thuyết pháp thì cái người Bồ Tát nghe đó, người ta nói đâu có, Ngài đâu có thuyết pháp đâu có gì cho tôi đâu. Không có gì ý nghĩa cho tôi hết á. It is meaningless to me. It does nothing for me. Is that clear? And that's precisely the Dharma for the Bodhisattvas. Đó là cái pháp của Bồ Tát. Không có gì hết á. Mà cũng nghe như thường. Bồ Tát vẫn tới nghe như thường. Không có lợi gì với Bồ Tát vẫn tới nghe như thường. The Bodhisattvas, they don't get anything out of this Dharma that the Buddha is speaking to you. They still come and listen to it anymore. Why? Because they are attached. That's the Bodhisattva path. Cái người Bồ Tát không cần phải chấp gì hết đó. Yes? Is it clear or not? It's totally opaque. Block it out completely. Okay. It seems like a bunch of intellectual conceits, one on top of another. It does not help me one bit. Okay. Mm-hmm. I'm just forgetting it. Okay, fine. If it doesn't work for you, fine. Don't worry about it. Yeah, give it time. Yeah.
Anyone has a problem? Ông này ông nói không có ý nghĩa đối với ông hết, thì nó đồng ý, không có ý nghĩa không sao hết đó. Okay. That's you, the third category I didn't mention. It means nothing absolutely to you, whether it's bodhisattva or ordinary people. You don't care. I agree. Yes. Is it clear, Kim dear? Huh? It's clear to you, right? That's why the Dharma is such. It makes sense to you, but it does not necessarily make sense to someone else. That is the Dharma. It has to be spoken. Yes? You feel stupid now? What? What happens, Roberta, is that the Buddha, let me put it in simple terms for you. The Buddha says, there's a group of people, let me put it this way for you. There's a group of people who have this problem called attaching to marks. Đức Phật giảng, để nói một cách giảng dị cho quý vị nghe. Đức Phật nói là có một nhóm chúng sanh đó, họ có một cái bình này, cái bình rất là chấp tướng. Okay? They're very attached to marks. What does attaching to marks mean? Mean that they are confused by appearances. They look at this and say, oh, they like this. They look at this and say, no, it's too gray, I don't like it. Okay, I prefer pink. Okay, so they reject it. That's attachment to marks. This is attachment to mark as well. All these things, see, the nature of these, a lot of people is that they are attached to appearances, to external things. Nên có một nhóm người đó, họ chấp tướng, họ thích cái này, họ ghét cái nọ, họ thích đỏ, họ ghét màu đen, thích trắng hơn màu vàng. Cái đó những cái tướng bên ngoài, ta thấy cái tướng, ta thích những cái chuyện đó. Okay? Đó gọi là chấp tướng. So the Buddha says, I want to teach them about marks and how to detach from marks. Anh Đức Phật có nói là tôi sẽ giảng cái pháp mà để giúp cho họ bỏ cái chấp tướng đó đi. Okay? But so the Buddha says, I want to teach them the Dharma so to enable them to detach from the marks. But to say that I'm speaking Dharma is not completely true. Để mà nói như vậy, mà tôi nói pháp á, như vậy mình không có hoàn toàn đúng. Why is that? Because that Dharma does not apply to the people who are not attached to marks, like the Bodhisattvas. Nếu như nói mà cái pháp là nói pháp á, thì cái pháp đó nó không phải là cái pháp cho người Bồ Tát. Thành không thể nói là đó là cái nói pháp. That's right. You cannot be attached to that thing called the Dharma. The Dharma is only Dharma for you, not necessarily Dharma for the Bodhisattvas. They're not attached to marks the way we are. Yeah, it's different level. Okay? So, the Dharma is spoken because of you. Because you need to hear it. If the Bodhisattva does not need to hear it, they don't need to hear it. That's what it's meant by I haven't spoken any Dharma. If you don't need to hear it, you don't want to hear it, it's not the Dharma for you. It's okay with the Buddha as well. But if you need to hear it, then you benefit from it eventually. And the Bodhisattvas also benefit from it because it doesn't apply to them. Because it doesn't apply to the benefits. Yes, yes. Benefits them because it Doesn't apply to them. Therefore, it's a Dharma for us confused people, but not for the Bodhisattva. Therefore, you cannot say it's a Dharma. Is that circular reasoning now? Yeah, but I still don't understand why they don't benefit from it. It's not for them. They benefit just by
they don't benefit the same way that the Dharma designed to benefit the confused people. Therefore, you cannot say it's their Dharma. Right. They benefit or not? Of course. They benefited from it because it wasn't for them. That's what's weird. It benefits them in different ways. For example, I see it may not apply to me, but it's helpful to me to see how you explain to someone else. I learn how to explain to someone else. Okay? So it may not be my Dharma, okay? But it's beneficial. Because I witness it, I hear it. Well, anyway, I think I'm getting lost here through myself. Okay, sometimes it's not good to dig too deep. Because I get confused myself. Okay, any other question? Okay. Finally, let me close by saying that I have spoken no Dharma, meaning that you should not be attached to my Dharma, the Dharma I speak. That's ultimately the message. Khi Đức Phật nói là tôi không nói Pháp như thế là thiệt sự Ngài nói là cuối cùng Ngài nói, rốt ráo Ngài nói là cái Pháp Phật nói không có gì phải chấp hết. Everything the Buddha explained, nothing to attach to. Ultimately. When you cultivate the Buddha's, you follow Buddha's instruction. If you want to reach Buddhahood, ultimately you have to tell yourself it's nothing to attach to. That's what the final message is. Okay? Then you truly understand what he's talking about. Quý vị biết không? Tu theo Phật Pháp á, thì Phật đưa theo những cái đường Phật đi giảng Pháp A Hàm, Pháp Phương Đẳng, Pháp Bát Nhã này nọ. Ok? Thì cái vị đi như vậy thì theo cái quá trình mà tu những cái pháp như vậy thì cuối cùng cái bước cuối cùng quý vị là sau khi hiểu hết tất cả những pháp đó rồi, cái bước cuối cùng quý vị phải nói là phải thấy rằng là những cái pháp này nó không có gì mà chấp hết. Thế đó cái lời răng dạy của Phật cuối cùng là nói khi mà quý vị muốn đắc thành Phật quả đó thì những cái gì mà ta nói để phải gạt nó hết. Ta không nói gì pháp vậy. Đó là cái lời dạy cuối cùng, cái lời dạy tối thượng. That's the ultimate teaching. Everything I taught, you have to let go eventually. Sư nào? Còn Như Hương đó hả? Uh-huh. Uh-huh. She says that there used to be an old nun here who's very afflicted, and she insists on the certain dharmas of this and is right and this is wrong, and that's why she really is miserable. She's not happy. Cái đó là cái lỗi lầm rất lớn mà cõi ngân lý đấy, là những cái người mà ta chuộng cái sự trí thức đó, biết không? Ta thích hiểu biết đó. Thành khi một khi ta thấy được cái hiểu biết rồi, ta thấy nó hay rồi, cái gì mà đi ngược lại ta chịu không được. Vậy là chấp vào cái biết của mình, biết về cái tri kiến của mình. So that's very, very typical of the intellectuals where they attach to their knowledge. And once they convince that they're right, their knowledge is proper, they're very attached to it. It's very hard to undo that knowledge. Whereas the Buddha says, even if you know so much about my Buddha Dharma, ultimately you have to wipe it all off. There's nothing left. Then you truly understand at the depth that it's supposed to have. And that's an admonition, by the way. Okay? It's a warning for all of us. The more you understand, okay, the true understanding is that one day you said, it's not that important.
Dễ sợ, quý vị người nghe dễ sợ không? Đức Phật dạy cái lời Phật dạy sâu sắc dễ sợ. Cái lời Phật dạy mình chưa hiểu nổi nữa. Cái bát nhã, cái vô tướng, chấp tướng, tùm lum mình đâu có thấy nổi đâu. Okay? Quý vị đồng ý? Remember how deep the Buddha was teaching is. Right now, you sit there. I say, it's almost 3 hours now today. I'm sitting here. I still don't get anything about this. Okay? And I don't know when I'm going to get it. After you get it, whenever you get it, you still need to take one step further by getting rid of all of it. I say, it's not a big deal. That's when you truly understand. Quý vị thấy dễ sợ không? Đức Phật dạy như vậy đó. Là hiện bây giờ mình ngồi đây mình không hiểu nổi cái chữ vô tướng là gì, không biết chấp tướng là gì, mình không biết những cái danh từ này, A Nậu, Đa La, Tam Miệu, Tam Bồ Đề, đủ thứ mấy cái này không thể nào hiểu nổi, không biết chừng nào mới hiểu nổi. Mà Đức Phật nói không sao hết. Khi mà quý vị hiểu rồi, ngày đó quý vị hiểu được rồi, bao nhiêu kiếp nữa quý vị hiểu được rồi đó. Ok? Thì cái tối cuối cùng là quý vị phải xả nó hết mới hoàn toàn hiểu thực sự cái chiều sâu của nó. Phật pháp nó dễ sợ như vậy. Mình chưa hiểu nổi bây giờ không sao hết. Cuối cùng mình phải xả nó luôn. So that's also good news, folks. In that if you don't get it right now, it doesn't matter. Không sao hết á. Cuối cùng nó cũng chừng đó thôi à. Mình chỉ ngồi mình chỉ nghe thôi. It doesn't matter. All you do is you listen. You get it in? You said 2 hours. No, you got nothing out of this. And you know, even if you get something out of it, eventually you have to let go of that. It doesn't matter. Then you really understand. It's the process of going through this and struggling with that and still doing it. Okay? Whether you get it or not doesn't matter. You try your best. Eventually you get something. Eventually you get a lot more. And eventually you have to let go of that all the knowledge. That's true wisdom. It's no longer knowledge, but that is wisdom we're talking about. Quý vị phải biết phân biệt giữa hai cái rõ ràng lắm. Cái thứ nhất là cái tri kiến mình nghe, mình biết, mình hiểu. Cái đó chỉ là cái tri kiến thôi. Mình chỉ biết, mình hiểu thôi. Sau cùng cái trí huệ là cái mình gạt hết tất cả. Gạt hết tất cả những tri kiến đó mới có thật sự cái trí huệ chân chính. Dễ sợ không? Tại mình không, cuối cùng ngay cái chấp vào cái hiểu biết của mình phải gạt nó luôn. What is ultimately the meaning of that in? Even you attain the deepest, the most profound understanding, okay? You still have to let go of that. Nothing to attach to. Mình hiểu có cao siêu chừng nào đó, có bao nhiêu chừng đó, cuối cùng mình phải xả nó luôn nữa mới gọi là cái trí huệ chân chính. So please, all of you out there, especially on the Skype and the internet people, do not misunderstand me. I'm not advocating you do not need to understand. Okay? Đừng có hiểu lầm thầy, nghe chưa? Đừng có nghĩ rằng là thầy nói cái việc không cần hiểu. Okay? It's important that knowledge you acquire through the study of Buddhism and through your cultivation will grow naturally. Okay? Cái sự hiểu biết, ý kiến, cái việc càng ngày nó càng có nhiều cái chuyện nó tự động. Okay? But ultimately, you have to remember what the Buddha has said. I spoke no dharma, meaning that ultimately it doesn't matter. You have to let go of even of that deep understanding. Cuối cùng, như Phật dạy nhắc chúng ta đó, không có gì pháp gì mà cần nói hết. Không có pháp gì Ngài đã cần nói, giảng hết. Có nghĩa là cuối cùng mình hiểu bao nhiêu đó, mình phải xả nó luôn nữa, xả cái hiểu biết nó luôn nữa, mới gọi là trí huệ. Okay? And don't nod your head because I know you don't know what I'm talking about. Nên quý vị đừng có gật đầu vô ích, vì thầy hiểu, quý vị không ai hiểu cái gì thầy nói vậy đâu. Because let me tell you, when you get that point, that's when I remind you that you remember 20 lifetimes ago, I told you about this, and then you nodded your head, you know, and I said, oh, she doesn't know what she's doing. Now I tell you,
20 kiếp sau, 20 triệu kiếp sau thầy nhắc lại quý vị, trước là quý vị từng nghe thầy giảng rồi, và khi gật gù nó trời thầy giảng hay dễ sợ, mà nó thầy cười khà, thầy nói tụi bay không biết gì hết đó. Còn bây giờ thầy nói cho bạn cái hiểu không? Nên như say, oh yeah, that was funny. Cái hiểu biết quý vị nó có nhiều cái tầng lớp dễ sợ lắm. Your understanding has so many levels. Don't worry, you get there. Đừng có sợ, từ từ sẽ đến. It takes a while. Không có lẹ đâu. It takes a long time. And we need to prepare you. Quý vị hiểu không? Mình đang trồng cái nhân để lúc tới đó. You remember, all we can do for you is plant the seed so that when you get there, and when you tell you see 20 million years ago, 20 million lifetimes ago, you see, oh yeah. And then you can let go. Nhờ trồng cái nhân ngày hôm nay, sau rồi. Okay? That's the wisdom of the Buddha. Cái đó là cái trí tuệ của Phật đó. He says, I've spoken no dharma. Remember? I'm not saying anything new, because he said it already. The Buddha said it already. Because by the time you are about to become a Buddha, that's why he said, there's no Buddha dharma, like the Buddha said. Tại khi mà quý vị sắp thành Phật rồi đó, quý vị phải nhớ rằng Phật đã từng dạy rằng không có Phật pháp gì hết đó. There's no Buddha dharma. That's when you become a Buddha. Yes? Never mind. It's too deep. Okay, 221. The Dharma is unfixed. Vô hữu định. Anuttara Samyak Sambodhi. It's nothing fixed. What does it mean? Cái Phật quả không có gì nhất định hết. It's nothing there. How can there be anything fixed? Không có gì hết, không có gì nhất định được. Right? It's that simple. Cannot be attached. You cannot be attached to it. Muốn tới đó, không được chấp cái gì hết. Even the name is only meaningless. It's empty. How can we even speak of attaining or what is attained? Làm sao mà cái trạng thái đó nó không có gì hết, làm sao nói là có người tới đó, cái năng hoặc có cái sở được, hoặc có cái gì mà có để mà có ở đó đâu. It's nothing to grasp it, nothing to be spoken, no dharmas nor non-dharmas. Không có gì để mà chấp trước hết, không có gì để mà nói, không có gì để mà thuyết, không có pháp, cũng không có phi pháp. Nhưng what is there? Có gì? Có gì? What is there? What is there to speak of? Your attachments. Có gì để mà nói về cái chấp trước của quý vị. So this is the humorous side about Buddhism. You want to learn Buddhism because you want to know. Thành ra đây cái chuyện của hài về cái Phật pháp. Vì muốn học Phật pháp tại vì muốn biết. What do you want to know about? Your afflictions, your deficiencies, your ignorance. Cái mà quý vị muốn biết đó là cái vô minh của quý vị, cái chấp trước của quý vị. Okay? Isn't that depressing that you learn about Buddhism to find out that you have so many flaws? Vì thế học Phật pháp nó khó khăn dễ sợ. Đi theo học Phật pháp càng ngày càng học, còn thấy mình càng còn sơ khuyết không, toàn lỗi lầm không. Không thấy gì hay ở trong. There's nothing great about you. Yes. Hmm?
if you're still lucky to be still married. You know, you heard of that joke. I paraphrase the joke because it's a little bit offensive when I read the original version. But the joke says, a lady told her best friend, he says, my husband, I can't stand him because every time he opens his mouth, I feel like I feel like he's so stupid. I feel like slapping him. Để thầy nghe cái chuyện khôi hài này mà cái nguyên văn đó, thầy cũng dám kể lại tại nó hơi lộn xộn tí. Này thầy chuyển nó một tí. Thầy nói là có một cái phụ nữ kia nói là chồng của tôi, bạn thân của bà, nói là than với bạn thân, nói là ông chồng của tôi hả, tôi ghét ông dễ sợ lắm. Mỗi lần ông nói là tôi khó chịu, tôi muốn xỉ vả ông, muốn mắng ông một trận. So her best friend says, oh, that's no big deal. Cái bạn thân bà mới nói, đâu có gì đâu em. My husband, and he is so bad that when his mother gave birth to him, the doctor slapped her. Slapped the wrong one. Rồi cái bà, it's not funny, huh, Amy? Sometimes it's not, the humor is not for Chinese people. It's for Jewish people, yes, not Chinese people. Cái bà bạn thân bà mới nói là đâu có gì đâu, nhầm gì đâu, chồng của tôi hả, vậy ghét đến cái đồ mà lúc mà mẹ ông sinh ra bác sĩ tắt tay bả. Never mind, not funny. All right, 222, 222. And why unconditioned dharmas distinguish worthy sages? 所以者一切贤圣皆以无为法而有区别. Tại sao hết thảy hiền thánh đều lấy pháp vô vi mà có sai biệt? Vietnamese is wrong. I made a correction. Hết thảy hiền thánh đều vì pháp vô vi mà có sai biệt, chứ không phải lấy pháp sai biệt. Lấy là lấy có cái chữ thủ ở trong là trật. Phải vì pháp vô vi, nhờ pháp vô vi mà có sự sai biệt. We are on slide 225. All worthy sages. Okay, you hear these terms very often in Buddhism, and especially in English, and I used to be quite confused about that, and no one could answer me, so I was confused about these concepts for about a good dozen of years. Lúc trước thầy nghe cái danh từ này thầy khó chịu lắm, tại vì thắc mắc cái chữ hiền thánh là gì, không biết hiền thánh là sao. Nghe chữ hiền thánh nhiều lắm mà không biết nghĩa là sao, không ai giảng nghĩa cho thầy được hết. Okay, so I took the time here to explain it to you and to close out today's lecture. Worthy and sages are two different sets of people. Cái hiền với thánh nó khác nhau. For example, I call my disciples, my left one disciples, xian, fully ordained disciples, xian, okay. Meaning worthy. Như thầy gọi những cái người xuất gia, đệ tử xuất gia của thầy gọi là hiền. Hiền này là cái hiền này đó, là chữ hiền này đó. Okay. This refers to the 10 dwellings, 10 practices, the transferences. Cái hiền này có nghĩa là thập trụ, thập hạnh và thập hồi hướng. Okay. This is a level above 4 stages of hardship.
Cái này là trình độ cao hơn là tứ quả là. Is that clear? The sages in Buddhism Mahayana, in contrast to Hinayana, cái thánh bên tiểu thừa đại thừa nó khác nhau. Cái thánh bên đại thừa này, I'm referring sages in Mahayana as the 10 grounds and equal enlightenment. Cái thánh này bên đại thừa là thập trụ và diệu giác và đẳng giác. Okay? Any questions about that? Có ai thắc mắc về cái chuyện này không? These words are very, very precise. Mấy cái chữ dùng nó rất, rất quan trọng. Quý vị phải cẩn thận. Okay? This is way above the two vehicle. Cái này cái trình độ cao hơn nhị thừa. Yes. What are the worthies? The worthies are the common denomination, the common names for a certain level of attainment. Yes, when you practice, okay. Khi cái vị tu đó, cái chữ hiền đó, nó tượng trưng cho một cái trình độ tu hành. That's right. You have to progress to the 10 dwellings, the 10 practices, and then the 10 transferences. Cái hiền này là quý vị phải đi qua 10 cái trụ, thập hạnh, thập hồi hướng. Thành ra cái hiền này nó có một cái rất nhiều cái tầng lớp. Chữ hiền nó có rất nhiều tầng lớp. So for example, the worthy is actually a name for many levels. 30 different levels. 30 major levels of attainment. Thành cái chữ hiền này nó tượng trưng cho 30 cái trình độ khác nhau của trong việc tu hành. That's how difficult it is. Is it clear? No, it's not clear, of course. Yes. Absolutely. Nó có thể xảy ra trong cuộc đời hiện đại này không? Nó có. It happened already. Đã xảy ra rồi. There's some people who cross over these worthies, the 10 dwelling, 10 practices, 10 transferences in just in weeks. Có những người ta tu, ta vượt qua cái 30 cái giai lớp của cái hiền này, nổi trong vài tuần. Kim Điền say, yeah, that's wonderful. Will you show us the way? Yes, I will show you the way. When you're ready. Chừng nào quý vị đủ sức sẽ được chỉ đường đó. Okay? Anyone else? Any other questions? No, you don't know what to ask? All you want to do today is remember there's something called worthy and something called sages. That's why they keep on, the Buddhist literature keep on mentioning worthy and sages because of these reasons. Because the Buddhas, because it tells you which dharma you need to practice. That's how precise it is. And it's a class of people, for example, the worthies, okay, are a much higher status in a hierarchy of things, the scheme of things, than the arhats and the Pratyeka Buddhas. Much higher. Okay? And then they're still nowhere near the sages. Buddhism is very, very precise.
It's just like medicine. You don't know what's ailing you, you cannot find the proper medicine for it. Thành ra cái Phật giáo và cái Phật Pháp đó, nó rất là chính xác, kinh điển. Phải biết cái bệnh đó là cái gì thì mới tìm ra được, mới cho được cái toa thuốc đúng. Ok? Thành cái Phật Pháp nó dạng mô tả rất rõ ràng. Bởi vì Phật gọi là Phật Đại Lương Y mà. Ngài thấy hết tất cả những cái bệnh. Thành Ngài có mỗi lần Ngài cho thuốc đó, thuốc nó hay dễ sợ, trị đúng ngay bệnh. Người thầy Ngài càng giỏi, càng cho bệnh, cho thuốc càng hay, càng giỏi. Ok? Khác biệt nhau chừng đó thôi. Người thầy thấy được cái bệnh người ta. All right, we stop here today unless you have any other questions. All right, let's stop here and do the transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's pure land, repaying the four kinds of kindness above, in the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Văn Shu Chư